Riêng nếu còn để lái ô tô là anh lùi như Tiến. Thích đỗ kiểu gì xe được hết. Để mà đỗ xe mà lại còn có cả cái kiểu đỗ dấu biển thì hơi khó đấy. Nhiều người lái được ô tô, thế nhưng mà để mà đỗ xe theo cái kiểu gọi là dấu biển số thì lại hơi khó. Nhưng mà anh lại làm được cái việc đấy. Này em nhìn này, anh lái một ngón tay luôn. Đây là đang ở chế độ lùi. Đây giám đốc đang ngồi đằng sau này. Giám đốc rất là đẹp trai phúc hậu nha cả nhà nhá. Đấy, mặt vuông chữ điền, chữ là chữ, số là số, rõ ràng rành mạch, chữ y chữ bác sĩ ấy. Đủ 10 vân hoa tay.